các bạn quay trở lại với kênh VBếp ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp làm một món pate gan heo. Đầu tiên thì Ngọc sẽ giới thiệu những cái thành phần của cái món mà mình sẽ cần chuẩn bị ha. Mình sẽ có gan heo nè, mình sẽ có mỡ heo nè, thịt heo xay, củ hành, bơ mặn. Các gia vị mình sẽ có hành tím, tỏi xay, tiêu, đường, muối, dầu ăn và Ngọc sẽ xài bột tỏi của Vanco. Mình còn có hai thành phần nữa, đó là mình sẽ cần bánh mì. Bánh mì này là có một cái chức năng rất là đặc biệt nha, không phải là bánh mì để ăn với pate đâu. Bánh mì ăn với pate mình sẽ có bánh mì khác. Và mình sẽ dùng sữa của Onion Burger. Mình sẽ dùng sữa này để mình một lát nữa mình sẽ chấm cùng với bánh mì nha. Các bạn sẽ xem một lát nữa Ngọc sẽ làm như thế nào. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm cái bước sơ chế gan. Thì gan hôm nay á, là ở đây á, là mình đã sơ chế trước rồi. Là mình sẽ rửa gan cùng với lại muối và rượu trắng để khử cái mùi tanh của gan. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu cắt gan và lọc bớt những cái gân nhé. Đây mình đeo bao tay vào để cho một lát nữa lúc mình rửa tay mình nó đỡ bị tanh đó các bạn. Tại vì Ngọc thì Ngọc rất thích nấu ăn nhưng mà Ngọc lại không thích cái mùi tanh nó bị dính vào tay, có khi rửa cả ngày nó không ra luôn. Gan á, thì khi mình cắt á, mình cũng không có cần nhất thiết là phải cắt quá nhỏ đâu. Tại vì một lát nữa khi mà mình xào chín tất cả các nguyên liệu xong á thì mình sẽ xay ra. Cho nên khi gan chín rồi thì sẽ rất là mềm. Thật sự cái này á, là tùy sở thích của mỗi người. Nhưng mà khi Ngọc làm á, thì Ngọc sẽ lọc ra bớt những cái phần mà gân á. Tại vì mình thích cái pate của mình làm ra nó sẽ mịn. Nhưng mà lại có một số gia đình á thì lại thích để nguyên tất cả luôn. Tại vì đó cũng là cái giòn giòn sực sực á. Thì nó cũng, cái này là tùy sở thích nha các bạn ơi. Một lần làm pate á thì sẽ phải cần nướng. Cho nên là tổng nguyên liệu các loại Ngọc làm một lần nó tầm khoảng chừng 1 kg. Để mình làm ra ít nhất cũng được 2 đến 3 hộp mình ăn dần dần, hoặc là mình có thể biếu gia đình bạn bè. Chứ còn một lần làm nó cũng mất công á. Với lại nếu mà mình làm ít nguyên liệu quá thì lúc mình xay nó dính cối hết trơn à. Rồi, bây giờ mình sẽ ướp đây, cho muối vào. Mình sẽ cho, lúc nãy là bột tỏi á, là Ngọc đã để sẵn ra đây rồi, để dùng cho nó dễ. Rồi, sẽ có tiêu. Rồi mình sẽ trộn lên, mình ướp. Mình trộn đều lên mình ướp. Thực sự là qua máy thì các bạn không thể ngửi được, nhưng mà ở đây nó quá thơm luôn. Tại vì lý do tại sao ở cái bước này Ngọc xài bột tỏi là tại vì á cái mùi thơm á, và khi mà bột tỏi mà nó đã rang khô rồi làm ra thì cái mùi nó rất là dậy, cho nên là ướp vào cái gan á, thật lòng là bây giờ mình không có nghe mùi tanh luôn á. Rồi, cái này mình có thể bắt đầu mình nấu liền luôn, không có cần phải để đâu. Còn nếu mà ở nhà mà các bạn có thời gian thì các bạn có thể ướp trước, tầm đâu đó khoảng 30 phút là các bạn bắt đầu xào được. Thì bây giờ mình sẽ xào luôn nha các bạn. Mình bật chảo nóng ha. Chảo nóng lên các bạn cho dầu vào. Dầu thì các bạn cho tầm khoảng chừng 2 muỗng ăn cơm thôi. Tại một lát nữa cái bước xào gan này mình sẽ có dùng thêm cả bơ mặn. Mình chờ khi nào dầu sôi tăm nha. Mình sẽ cho hành tây vào. Mình xào hành tây cho nó thơm lên. Thì trong quá trình xào hành tây á là mình cho luôn cả cái phần bơ mặn. Cái bơ mặn này thì tầm khoảng 50g nha các bạn. Thật sự để làm pate mà muốn ngon á thì phải có tỷ lệ béo đủ. Nếu không thì sau đó cái pate nó sẽ bị khô. Cho nên là đó là lý do vì sao mình xài và tại sao mình dùng bơ ở cái giai đoạn mình xào gan á. Là bởi vì để cho cái bơ và cái gan nó quyện vào nhau, nó béo, nó càng làm thơm hơn nữa. Ngoài ra đó thì sẵn trong lúc mà chờ hành chín thì mình nói luôn còn một cách nữa là thí dụ đối với những gia đình nào mà thích làm cái hành như vậy nè để ăn kèm, làm cái món ăn kèm, tại vì hành khi mình xào chín thì nó rất là ngọt á, thì các bạn chỉ cần đơn giản là xào hành với bơ mặn thôi là cái vị nó sẽ rất là ngon. Rồi sau khi mà bơ tan hết và bắt đầu sôi mạnh trở lại rồi đó, đủ lửa rồi thì mình lại cho gan vào.
Mình để một tí cho đủ nóng nha. Ngọc chia sẻ cái cách mà ở nhà mình làm. Thì để mà tránh bị cái mùi tanh á, thì tất cả các nguyên liệu Ngọc sẽ xào chín hết luôn. Sau một lát nữa Ngọc sẽ cho tất cả vào máy xay. Chứ mình sẽ không có xay bất kỳ một cái nguyên liệu nào sống cả. Cho nên là chắc chắn là pate của mình làm ra nó sẽ không bao giờ bị mùi tanh. Với lại mình có những cái gia vị để mình khử mùi như là bột tỏi nè, tiêu nè, tất cả ví dụ như là mình nêm nếm các bơ rồi hành tây, mọi thứ nó đều làm cho cái món của mình nó rất là thơm. Rồi bây giờ mình đảo lên nha. Có mấy lần ở nhà Ngọc á, xào nguyên liệu xong chưa kịp xay á, là mấy bạn nhỏ thấy ngon, mấy bạn nhỏ xin mẹ ơi múc ra, cái mấy bạn nhỏ ăn với cơm luôn. Thế là có khi mình phải đi làm một cái mẻ thứ hai để mình xào pate. Trong lúc mà mình chờ gan chín á, thì mình sẽ ngâm bánh mì vào trong sữa. Bánh mì thì nhà mình thích ăn bánh mì đặc ruột ha. Chứ còn thực sự bánh mì nào cũng được, tại quan trọng nhất là mình cần cái bột ở bên trong á. Mình cứ xé ổ bánh mì ra nhỏ nhỏ thôi. Mình tưởng tượng như mình đang làm cái món bánh mì chấm sữa vậy đó. Nhưng mà thực tế là một lát cái này á, là mình sẽ đổ vào mình xay cùng với lại thịt. Rồi cứ cho cái bánh mì ngâm vô sữa như vậy ha. Một hồi bánh mì nó nở ra nó sẽ hút hết sữa vào. Gan của chúng ta sắp chín rồi đó. Thơm quá các bạn ơi. Chỉ cần có một ít bơ mặn vô thôi mà nó thơm bát ngát luôn. Tình hình là từ lúc mà bắt đầu mà lên chia sẻ trên Vbếp các món ăn á, các bạn có để ý không, nhưng mà Ngọc thấy là Ngọc tăng cân rồi đó. Rồi mình tắt bếp ha. Mình cho ra đây. Sau khi chúng ta xào gan xong ha, thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua là chúng ta xào thịt heo xay và mỡ heo. Cái bước này á thì mình sẽ không cần xài dầu ăn, tại vì bản chất là mỡ heo mình thắng lên nó sẽ ra mỡ. Rồi mình dùng chính cái mỡ đó mình sẽ khử phi thơm và mình xào thịt heo xay. Mình chờ cho chảo nóng ha. Rồi chúng ta cho mỡ vào. Cái tỷ lệ mà giữa mỡ heo nè, rồi thịt xay và gan á, thì các bạn cứ nhớ dùm cho Ngọc á là gan là 5 phần, thịt heo xay 3 phần, thì mỡ sẽ là 2 phần. Cái tỷ lệ như vậy, còn nhà mình muốn làm nhiều hay ít thì cái chuyện đó là tùy mình. Mình cứ tỷ lệ 5-3-2 như vậy là bảo đảm là ra là nó sẽ rất là vừa giữa cái độ béo và gan nó quyện vào. Chứ còn nếu mà sẽ có một số bạn sẽ hỏi là mình không thích ăn mỡ, mình muốn giảm cân, thì mình có thể bỏ ít mỡ hơn được không? Thì đương nhiên là được, nhưng mà cái pate ra nó sẽ bị khô nha các bạn. Mình đảo một hồi cho nó ra mỡ ha và nó săn lại, thì mình sẽ cho vào tỏi xay. Cái này là làm như vậy là đảm bảo là nó sẽ thơm. Rồi mình cho thịt xay vào nha. Thịt xay này thì Ngọc không có ướp gì hết, tại vì Ngọc sẽ nêm thẳng trực tiếp trên bếp luôn. Mình cho muối vào, đường, tiêu. Không phải là mình lạm dụng đâu, nhưng mà tại vì cái bột tỏi này nó quá là thơm cho nên là mình cũng cho một ít vào. Bạn đảo lên ha. Thì thật sự khi mà cái nguyên liệu làm món pate này á, mà mình xào mọi thứ đều chín hết rồi á, thì không có cách gì mà một lát pate nó sẽ lúc xay nó bị tanh được. Đó là cái điều mà mọi người sợ nhất khi mà mọi người làm pate. Tại vì lúc trước á, là mọi người xay nguyên liệu sống. Còn bây giờ mình chỉ sẽ xay nguyên liệu tất cả đều chín và rất là thơm. Từng cái mẻ nguyên liệu như vậy nó đều thơm. Nếu mà các bạn nào mà làm số lượng nhiều á, thì các bạn cũng chia nhỏ ra, mỗi lần mình xào từng cái mẻ ít ít như vậy thôi, nó sẽ thơm hơn nha. Thịt bằm thì xào nhanh lắm các bạn, nhưng mà mình cứ để một chút xíu vậy đi. Cứ để chút xíu cho nó chín thật là chín. Quay lại cái bánh mì sữa hồi nãy á, lúc mà đổ sữa vô thì các bạn thấy là đầy ha. Ngọc đổ tầm khoảng 300ml sữa là không đường. Thì bây giờ là bánh mì nó hút hết sữa rồi.
Một lát nữa mình sẽ cho vào xay cùng với lại thịt và gan luôn. Rồi, thế là thịt chín rồi, mình tắt bếp và mình cho vào. Rồi, đây là cái nguyên liệu của chúng ta sau khi đã xào chín ha. Bây giờ chúng ta chuẩn bị cho vào máy để xay nha. Rồi, hôm nay mình sẽ xài cái máy xay này. Mình sẽ không cần tới cái tool hấp này đâu. Với cái lượng ngày hôm nay á thì mình sẽ xay hết một lần luôn nha. Mình cho vào. Cái máy này á là vừa xay mà vừa nấu chín được luôn. Thì Ngọc sẽ dùng cái chức năng hôm nay là vừa xay và có nhiệt. Sau khi mình đổ cái hỗn hợp gan và thịt xay vào thì Ngọc sẽ cho cái bánh mì ngâm sữa vào lúc nãy. Và mình sẽ cho thêm một ít tiêu vào luôn. Rồi, mình chỉnh ha. Thì đầu tiên là mình chỉnh giờ. Thì cái này Ngọc sẽ xay khoảng gần 4 phút. Nhiệt độ thì Ngọc sẽ để là 120 độ, 110 thôi cũng được. Ở tốc độ xay thì mình cho đầu tiên mình xay chậm thôi. Trong quá trình xay á, thì mình sẽ tăng lên. Rồi, còn vài giây nữa là mình sẽ xay xong. Cái này mình xay trong vòng khoảng 5 phút. Giờ mình mở ra mình kiểm tra nha. Pate á thì mình thích ăn nó sật sật thì mình để như thế này, có nghĩa là mình còn thấy được những cái vụn. Còn nếu như mà ai mà thích ăn thiệt là mịn thì mình sẽ xay thêm. Nhưng mà đối với lại ở nhà Ngọc á thì là thích ăn như vậy. Tại vì cũng còn chút xíu gì đó để các bạn nhỏ có thể nhai được á. Chứ còn nếu mà xay mịn quá thì không có gì để nhai hết trơn á. Bây giờ trước khi đổ ra thì Ngọc sẽ bật lò nướng để cho làm nóng lò nướng nha. Mình sẽ chỉnh 200 độ. Bây giờ mình sẽ đổ ra. Đây, mình sẽ đổ ra. Chắc mình múc đi nha, tại vì cái này nó cũng hơi nặng nữa với Ngọc á. Mình cho vào khuôn. Cái mẻ ngày hôm nay á thì mình sẽ nướng được tầm 3 khay như thế này. Nhà nào mà thích ăn tiêu nhiều á thì một lát nữa mình sẽ cho thêm một ít tiêu hạt lên mặt trước khi bỏ vào nướng nha các bạn. Một lát nữa Ngọc sẽ bỏ tiêu hạt cho một khay thôi. Tại vì 2 khay kia thì ở nhà các bạn bé thì lại không ăn được nhiều tiêu lắm á, cho nên là mình không có bỏ nhiều. Cũng giống như là hôm rồi Tết á, mình có làm pate tặng cho mấy người bạn. Thì có một nhà nói là cay quá. Thế là thôi mình bớt tiêu lại. Rồi, hồi nãy với cái lượng mình làm ngày hôm nay thì mình ra được 3 thố như thế này ha. Thì như Ngọc nói ban đầu, ai mà thích ăn thêm tiêu hột thì mình bỏ tiêu vào. Hôm nay thì Ngọc chỉ bỏ đúng một thố thôi. Mình bỏ tiêu trên bề mặt, giống như là điểm xuyến vậy đó. Còn 2 thố kia thì mình sẽ không có bỏ, tại mình sợ các bạn ăn cay á, không có được. Rồi một cái bước cuối cùng. Thật sự cái bước này cũng không nhất thiết phải làm, nhưng mà bởi vì nhà Ngọc thích ăn béo và thích cái vị của bơ, cho nên mỗi một thố vậy Ngọc sẽ thêm một cái lát bơ mặn ở trên. Một lát nữa để khi nướng á, bơ nó sẽ chảy ra. Rồi đó, mình để trên mặt như vậy thôi. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đưa vào lò nướng nha. Mình sẽ dời qua đây. Lò nướng mình sẽ set 200 độ và mình sẽ để tầm 20 phút. Riêng cái lò nướng này nhà Ngọc thì có một cái lớp điện trở nướng mặt, cho nên Ngọc sẽ chọn cái chức năng đó để cho cái lớp mặt ở trên nó được vàng và ngon hơn. Rồi, bây giờ chúng ta hãy cùng chờ 20 phút nữa nha. Bây giờ là pate được rồi, mình lấy ra nha. Và mình cùng nhau xem kết quả như thế nào nhé. Ta-da! Nóng lắm nha cả nhà ơi, nóng lắm nha. Ta-da! Đây, mình có 3 khuôn pate thiệt là hấp dẫn nha. Đây. Đó, cái lớp bơ hồi nãy là các bạn thấy không? Nó chảy ra như thế này. Thơm quá cả nhà ơi, thơm quá. Rồi, bây giờ mình sẽ để cho nguội
Xong rồi sau đó mình sẽ cất vào tủ lạnh, tầm khoảng 3 tiếng sau là mình có thể dùng được rồi. Rồi, bây giờ Ngọc sẽ mang đi cất vào tủ lạnh nha. Một lát nữa xong rồi mình sẽ đi chợ, xong rồi một lát nữa mình sẽ quay lại với các bạn sau 3 tiếng khi mà pate đông lại rồi ha. Đây là thành phẩm món pate của chúng ta sau khi đã để vào tủ lạnh được 3 tiếng ha. Thì thực sự để qua ngày thì nó sẽ đông cứng hơn, nhưng mà mình để 3 tiếng thôi. Rồi bây giờ mình cùng nhau cắt thành phẩm ra và mình cùng ăn thử nha các bạn. Đây. Thì ở trên á, nó sẽ tạo một cái lớp dày ở trên như thế này. Mình không biết cái này gọi là cái lớp gì, nhưng mà mình hay dùng cái từ mình gọi là một cái lớp khuất ở trên đó. Đó, rồi bây giờ mình cắt ra ha. Có thể lấy ra sẽ không được đẹp mắt lắm nha, nhưng mà quan trọng là ngon nha các bạn. Tại vì nó phải đủ lạnh á. Đây ạ. Rồi bây giờ Ngọc ăn thử nha. Xong rồi Ngọc sẽ nói cho mọi người biết là có ngon hay không nha. Cái này mà ai thích á thì mình lại phết thêm một lớp bơ nữa ha, nếu mà ai thích ăn béo. Nhưng mà bản thân trong này đã có đủ béo rồi nha các bạn. Ngon quá à. Mọi người ơi, hãy làm lại món này ở nhà nha. Đơn giản vô cùng nhưng mà ăn rất là ngon luôn á. Và mình có thể dùng để ăn sáng, hoặc là khi nào trong ngày có những lúc nào mà mình hơi đói bụng xíu, mình ăn cái này với bánh mì cũng được nè. Chúc cả nhà thành công với món pate này nha. Chào cả nhà.